Người dân Việt Nam và tất cả mọi người yêu bóng đá Việt Nam đã chờ đợi suốt 10 năm qua, và chúng em không muốn mọi người phải chờ đợi lâu hơn nữa, và chúng em muốn là mọi người sẽ được hưởng trọn vẹn niềm vui vào ở giải AFF 2018. Tất cả các trận đấu thì đều có khó khăn riêng, và may mắn là chúng em đồng đội của em và ban huấn luyện và tất cả mọi người đã cùng nhau đoàn kết và vượt qua những khó khăn đó. Và em rất là vui và tự hào vì những đồng đội của mình. Em nghĩ là champion đi. Em nghĩ là cái đầu tiên đấy là sự đoàn kết của tất cả mọi người trong ban huấn luyện và các cầu thủ đều, tất cả mọi người đều rất đoàn kết với nhau, tất cả mọi người đều hướng về bóng đá và hướng về người hâm mộ. Và ra là em nghĩ là cái bản lĩnh của các cầu thủ dù còn rất trẻ nhưng mà các cầu thủ đã vượt qua được những sức ép, dù là thi đấu trên sân nhà hay sân khách, và mọi người đều đoàn kết. Và cái mà em nhận thấy ở tất cả các cầu thủ là khát khao chiến thắng. Dù trời đang muộn thì họ vẫn tập trung bên cạnh